Thì các anh chị biết rằng là ngôi nhà của chúng ta thì được xét trong một cái tổng thể. Cái tổng thể này nó không phải phụ thuộc vào sổ đỏ, nghĩa là không phải phụ thuộc vào chủ sở hữu. Nghĩa là gì? Phía trước là nhà đất của ai, phía trái là đất của ai, phía phải đất của ai, phía sau đất của ai, không quan trọng. Bởi vì khí là của chung, chẳng thằng cha là sở hữu được. Nhớ chưa? Bài dòng trước là phong thủy đó là khí mà, đúng không? Mà khí là của chung, ta là sở hữu cả. Đấy. Thế nên là bài toán ở đây ấy, là làm thế nào cho đúng. Thầy ơi, đây là đất nhà hàng xóm. Thầy ơi, đất này là của bố mẹ em nhưng mà đứng tên của thằng em trai. Thầy ơi, bên này là đất của em nhưng em bán đi rồi, không quan trọng. Nghĩa là đầu tiên ta bỏ qua cái vấn đề là đất của ai. Để các ông không hỏi tôi là thầy ơi, nhưng mà bên đấy là đất của người ta, mà đất của em không phải như thế. Đất của ai cũng ảnh hưởng. Bởi vì tại sao? Bởi vì cơ thể ta có khỏe mạnh hay không này là do gì? Ta đang ngồi ở cái môi trường xung quanh đó như thế nào. Đấy. Và do nội tại cơ thể ta như thế nào. Đấy. Nội tại cơ thể của chúng ta ấy, nội tại cơ thể của chúng ta thì chúng ta biết thôi. Nhưng buổi trước tôi đã nói rất nhiều rồi. Nhưng ngày hôm nay ấy, tôi chơi nguyên về phần tình thế không. Đấy. Thì chơi về thế thì ngày xưa ấy, nghe các thầy đã nói rồi, là tiền Chu Tước, hậu Huyền Vũ, tả Thanh Long, hữu Bạch Hổ. Tiền Chu Tước, hậu Huyền Vũ, tả Thanh Long, hữu Bạch Hổ. Đây là tứ thú mà. Tứ thú. Thì ta phải xác định rằng là từng vị trí này nó sẽ ảnh hưởng đến ngôi nhà ta như thế nào. Và điều kiện của đó là gì? Thì cái phía trước mặt, phía trước nhà gọi là Chu Tước hay còn gọi là Minh Đường. Thế thì cái điều kiện của Minh Đường là gì? Điều kiện của Minh Đường là gì? Minh Đường đúng là gì? Rộng bằng phẳng. Nên các ông có ở trong phố có đắt tiền mấy thì đắt tiền, nhưng các ông ở trong ngõ nhỏ các ông chả bao giờ phát triển. Bởi vì Minh Đường của ông hẹp, Minh Đường nhỏ. Đấy. Cho nên là chọn xa một tí, lựa chọn xa một tí. Lỗ lực không bằng lựa chọn. Chọn xa một tí để cho cái Minh Đường nó rộng, đường nó rộng ra. Cái đường cũng chính là Minh Đường người ta. Đấy. Nó không được trũng dốc như cái ông vừa rồi. Đấy. Phải xử lý cái bể nước này để giữ lại. Đấy là phía trước. Đằng sau là Huyền Vũ. Huyền Vũ là con rùa đen. Cái nhìn cái mu rùa, tưởng tượng cái mu rùa chưa? Đấy, lên là phía sau nó phải đầy lên. Đầy lên so với đâu? So với phía trước. Đây là cốt không. Đấy, thì phía này nó phải đầy lên. Đấy, cộng 30 hay cộng 50 gì đó tùy, nhưng nó phải cao hơn cái sân trước. Nhà phải có điểm tựa không? Đấy. Thế là nhà không có điểm tựa cứ dốc sau á, làm hoài không giữ được tiền, làm hoài vẫn ốm đau bệnh tật. Đấy. Ăn sạch uống sạch vẫn ốm đau bệnh tật, không được nhé. Thế nên là cái thế kinh tế xung quanh nó phải chuẩn. Bên trái bên phải như thế nào? Bên trái phải cao hơn phía trước, bên phải cũng cao hơn phía trước nhưng thấp hơn bên trái. Bên Bạch Hổ đừng nghĩ là Bạch Hổ về xuống nhá, chúng nhá, Bạch Hổ vẫn phải cao hơn sân trước nhưng mà lại thấp hơn bên trái, bên Thanh Long. Thế thì khi ta xây được một cái hình thế đó thì ta thấy là chỗ này nó đầy lên, chỗ này nó đầy lên, chỗ này nó cao lên, phía trước nó rộng, thì nó làm cho cái mảnh đất này làm sao nhỉ? Khí nó vào nó không bị tan. Nó bị tán đi thì nó giữ được khí, nó giữ được tiền. Đấy, cái điều dễ nhận thấy nhất như thế. Xoay ra bắt đầu mới hỏi thầy ơi, bây giờ làm thế nào? Bây giờ làm thế nào? Bên trái không phải đất của em, không thể làm cao được. Bên phải không đất của em không cao được, còn sau là đất của em. Mà bây giờ chúng nó xây hết rồi. Các vị đi trước các vị xây hết rồi, nhà em chỉ có 6 mét thôi, 5 mét thôi, nhân 20 mét. Thì làm sao mà làm được bên trái bên phải được sau được hả thầy?
Thế thì trong phong thủy là gì? Cân bằng ăn điểm. Cái đất mình nó cứ bằng phẳng là ăn điểm. Mà đất nào chả bằng phẳng, đúng không? Bên trái nó xây, bên phải nó xây, mình ở giữa đổ bằng đi mà xây là xong. Cần gì cứ phải là long hổ tước huyền vũ làm gì, không cần như thế. Nhưng lưu ý cho tôi đừng có tham. Một mảnh đất này phân lô ra, cái này thì gặp nhiều này các đại ca, cái này là gặp nhiều này. Là mảnh đất phân lô được 18 mét, 18 mét thì các đại ca chỉ cần xây nhà cho tôi là 14 mét thôi. Phía trước để là 2 mét, phía sau để là 2 mét. Mục đích làm gì? Bởi vì khi xây hết kịch đất này thì cái nhà nó không có độ thở. Với hai, nếu nó trũng mà xây kịch đất thì nhà ta bị đi sau trũng. Nhưng mà nó trũng mà ta xây ta để là 2 mét này, ta đổ đất cao rồi ta xây 2 mét, tức là ta làm cái tường rào đây thì phía sau nhà ta không bị trũng nữa. Phía trước này nó là kịch tường rồi. Đấy. Nhưng mà khi ta xây thụt lại ấy, thì phía trước nó tàng khí, khí bao giờ nó tàng lại. Nên tầng 2 ta đua ra, tầng 2 ta đua ra không sao cả. Lùi một bước mà tiến 3 bước. Đấy. Ví dụ ta làm bài toán 5 x 18 mét là 90 mét vuông, 90 mét vuông mà xây 2 tầng thì là 180 mét vuông xây dựng. Bây giờ ta không xây 90 mét vuông nữa, ta xây 60 mét vuông nhưng 3 tầng thì nó cũng là 180 mét vuông xây dựng, mà nhà có sân trước sân sau. Vì khối lượng xây dựng bằng nhau nên vật liệu bất tương đối như nhau, tiền công thì tính theo mét vuông xây dựng cũng tương đối như nhau. Tất nhiên là vẫn thêm chi phí một chút nhưng không đáng kể. Thì thay vì đó, cách xây đó thì nó làm cho nhà ta có thở, trước cũng thông khí và sau cũng thở được. Nó thở được. Cái thứ hai, nó tránh được cái lỗi hình thế. Ngoài ra thì trong cái vận hình thế đấy, thì mọi người lưu ý rằng như thế này. Trong hình thế thì nó có một cái điều, trong phong thủy có một điều là gì? Đẹp cũng là yếu tố phong thủy. Nghĩa là kiểm tra trong xung quanh nhà ta, những cái gì là hoang hoang bỏ hết nó đi. Nhà hoang gây gục lát, trước kia nuôi trâu nuôi bò bây giờ không nuôi thì để cái chuồng đó để chứa cái cày cái cuốc vân vân bỏ hết. Trong nhà tốt nhất là không có cái kho, xung quanh nhà tốt nhất không có cái kho, bởi vì xung quanh nhà mà cứ nhà thấp nhà hoang nhà nát là vứt đi rồi. Rồi chiếu vào phương vị thằng cha nào thằng cha đấy bị. Đấy. Chiếu vào tây bắc thì ảnh hưởng đến người chồng, chiếu vào tây nam thì ảnh hưởng người vợ, chiếu phương đông thì ảnh hưởng con trai cả, chiếu đông nam thì ảnh hưởng con gái, chiếu phương bắc thì ảnh hưởng con trai thứ. Nghĩa là cái đó những cái đó nó nằm ở chỗ nào thì hỏng cái đó. Một cái cây chết nằm ở phương vị nào cũng ảnh hưởng. Nên xung quanh nhà chúng ta phải sạch sẽ, hình thế nó phải chuẩn, cân bằng rồi nó phải sạch sẽ thông thoáng. Đừng để cái đòn rong nhà khác nó lao vào nhà. Rất nhiều yếu tố. Thì cái đó phải là các anh chị ngắm nghía quan sát. Đấy. Thì mới làm được, không là không làm được. Thì đấy là những cái yếu tố mà chúng ta sẽ thường gặp trong phong thủy. Vậy thì phong thủy nó đơn giản đâu, nó không phải là hướng, đúng không? Hôm nay tôi chỉ nghe ông thầy ông nói có tiếng hơn tiếng đâu, tôi đã hình dung ra được xung quanh nhà chúng ta cái cao thấp nó ảnh hưởng. Đấy. Những yếu tố xung sát xấu xung quanh nó cũng ảnh hưởng. Thế thì phong thủy nó không đơn giản là hướng thôi, mà nó là tổng hòa tất cả các yếu tố bên ngoài và bên trong. Nếu anh chỉ là lý do thôi, tiền để lý do dụ dỗ các anh chị ngồi đấy thôi. Ngoài tiền ra, sức khỏe cực kỳ quan trọng. Trũng ở sau thấp ở sau. Nhưng nhà trũng sau thấp sau ấy, bây giờ chỉ đa phần là ông bà già ở với nhau thôi. Còn bọn trẻ nó đi hết rồi. Đấy. Nhà hoang nhà nát cũng bị, tất cả đều bị hết. Mới thấy là phong thủy nó không đơn giản nhưng mà nó cũng không khó.
Đấy. Ở Đại Nam đào tạo phong thủy ấy, cực kỳ khủng, thời lượng cực kỳ khủng. Kinh khủng như thế nào không dám truyền thông, cực ngắn, siêu ngắn để mà hiểu ra vấn đề. Chỉ cho tôi 2 buổi tối tôi nói tất cả hình thế nhà, tất cả hình thế đất ra và mọi người hiểu ra vấn đề. Cho nên kết luận một điều rằng là cái vấn đề là ảnh hưởng đến ngôi nhà của ta, đến họa phúc của ta, nó gồm tất cả những cái gì xung quanh bên ngoài, trước sau trái phải, và tất cả những cái gì bên trong. Nó mới quyết định vấn đề của nhà ta như thế nào. Đấy. Vậy thì việc của các chị ngay ngày mai là làm gì cho tôi? Ngắm nghía xung quanh nhà mình có chỗ nào thấp không? Nếu thấp bù lên. Ngắm nghía xung quanh nhà mình có chỗ nào bẩn không? Chỗ nào là kho không? Cái này kho này có cần hay không? Nếu bỏ đi có chết không? Một cái thùng xô sơn vứt đi thì tiếc, bởi vì nó vẫn dùng được. Nhưng mà để lại thì cả năm không lôi ra dùng một lần. Xin lỗi, ở đây có mấy cô, mấy anh với chị lớn tuổi, mà nhất là mấy cô lớn tuổi là những người mà hay tích lũy những đồ đấy nhất, chả bao giờ dùng. Nhưng mà thợ sơn xong nhà một cái là có cái sơn rồi, cái xô này tốt lắm, cứ để đấy, nhưng cả năm không bao giờ dùng, cho đi tiếp. Ngày mai thì kê hết những cái gì xung quanh nhà ấy, mà trong một năm chỉ lôi ra dùng một lần cho hết. Xong rồi làm bài toán là nếu không có cái xô này thì mình sẽ xách nước bằng cái gì? Mình có xách nước đâu, bây giờ vòi phun rồi. Nghĩa là cái gì không cần cho đi hết, cho những người cần. Tài sản chỉ có giá trị khi ta sử dụng nó thôi, còn khi không sử dụng thì nó không có giá trị gì hết. Làm vướng bận trong nhà, bởi vì chính những cái đó mới tạo ra những cái trường khí xấu. Trong nhà có những chuồng lợn, chuồng bò, chuồng trâu mà bây giờ không chăn nuôi nữa, dỡ hết nó ra, bỏ hết nó đi, không dùng được đâu. Nó làm cho ngôi nhà của chúng ta thông thoáng lên. Đấy. Xã hội bây giờ người ta toàn đua nhau xây nhà vườn, nhà thấp kìa, mà làm sao phải cao? Là thấy hàng cha hàng xóm 4 tầng, mình cũng 4 tầng, thậm chí lên 5 tầng, nhưng phía sau thì có 2 tầng, đã xây xong trồng bó lên trời, 4 chân trồng bó lên. Đấy. Thế nên là bài toán ở đây là gì? Nó là tổng hòa, và cố gắng các anh chị cố gắng nghe, và mỗi ngày nó góp thêm cho ta một cái lượng kiến thức nhất định để giúp ta cải tạo ngôi nhà trở nên tốt hơn.